Ghi chép kế toán Châu bộ Sổ ghi chép kế toán Giải xế状態 Tình hình tài chính Kế xế kỷ Thành tích kinh doanh Tài sạc tài sổ Bảng cân đối kế toán sổ ế kỳ kế sản Báo cáo kết quả kinh doanh Giải mưu sổ hiệu Báo cáo tài chính khai kế kỳ kỳ kế toán Kỳ sử đầu kỳ. mặt. cuối kỳ. Kessanbi, ngày quyết toán. Kichu, giữa kỳ. Kabushiki, cổ phần, cổ phiếu. Shisan, tài sản. Fusai, nợ. Shihon, vốn chủ sở hữu. Jun Shisan, tài sản thuần. Genkin, tiền mặt. Bihin, trang thiết bị. Shariou Unpangu, Phương tiện giao thông vận tải. Kashitsukekin. Tiền cho vay. Kariirekin. Tiền vay. Shihonkin. Vốn. Taishaku taishouhyou toushiki. Đẳng thức bảng cân đối kế toán. Shushi. Đầu tư. Motoire. Xuất vốn. Shuheki. Doanh thu. Hiyo. Chi phí. Rieki lợi nhuận lãi tổn thất thâm hụt lỗ thông khiên lợi ích lợi nhuận dòng dự đi ạe doanh thu bán hàng thu cái tôrite số lượng thu lao nhận được thu cái tôri ri sốc lợi tức nhận được chi đi chi phí nhập hàng mua hàng quảng cáo tuyên đênh phí phí quảng cáo thủy đạo khốn nhiệt phí tiền điện tiền nước tiền ga Chào mô hình phí. Phí vật tư tiêu hao. Chỉ hạ đại sư liệu. Thù lao phải trả. Giáp bị. Các chi phí khác. chi hạ đại lý Lợi tức phải trả. Sôn ế kế sản sổ Đẳng thức báo cáo kết quả kinh doanh phải trả. Tô kỳ dân sôn kỳ. Lỗ dòng kỳ này. Bố kỳ Vòng tròn ghi chép kế toán. Tổ lý giao dịch khán tài khoản khán cho danh mục tài khoản karikata bên nợ kashikata bên có tijigata kanjo tài khoản chữ t số kanjo mototcho sổ kế toán tổng hợp sổ cái kanjo koza tài khoản kế toán kanjo no kinyu quy tắc ghi chép kế toán siwake bút toán báo, sổ nhật ký chung báo, phương pháp ghi chép bút toán báo, tính đối ứng của giao dịch đoán, nguyên tắc cân đối kế toán đổi, nhập tài khoản ai danh mục đối ứng các khoản lặt vặt chủ nghĩa, chủ bộ, sổ chính hồ dô bộ, sổ phụ, thế kỳ ô ràng, cột diễn giải, có gạch kỳ, tóm lược, hồ dô kỳ như cho, sổ ghi chép phụ, hồ dô mô tốt sổ cái phụ, Kênh kim suy tô cho, sổ quỹ tiền mặt, tô gia yô kín suy tô cho, sổ tiền gửi ngân hàng, xí lệ cho, sổ nhật ký mua hàng, ưu a cho, sổ nhật ký bán hàng.

商品有利高調 sổ chi tiết hàng tồn kho 資産表 bảng cân đối thử 合計資産表 bảng cân đối thử tổng cộng 残高資産表 bảng cân đối thử số dư 合計残高資産表 bảng cân đối thử tổng hợp 三分法 phương pháp tam phân 繰り越し商品 hàng tồn kho Kai các khoản phải trả người bán. Ika các khoản phải trả thu khách hàng. can kanjo tài khoản tên riêng. pin trả lại hàng hóa. Sou shireda ka tổng chi phí nhập hàng. Jun shireda ka chi phí nhập hàng thực tế. Sou uriage da tổng doanh thu bán hàng. Jun uriage da doanh thu bán hàng thực tế kỳ phương pháp phân ký, lợi nhuận thu mua bán hàng hóa, phí mua hàng, phí bán hàng, phí vận chuyển, tiền chi hộ, tiền đặt cọc tiền trả trước, tiền đặt cọc tiền trả trước, tiền đặt cọc tiền kinh. Tiền trả trước, tiền gửi trước, Mae-uke kin. Tiền nhận trước. Shōhin ken, phiếu mua hàng, uketori shōhin ken, phiếu mua hàng nhận được. Shōhin arida Kachou. sổ chi tiết hàng tồn kho. Saki ire hō, phương pháp nhập trước xuất trước. Idō heikin hō, phương pháp bình quân gia quyền. Kogitte, se, sōkin so kogitte xét chuyển tiền, kawase shosho, phiếu chuyển tiền, futsu yokin, tài khoản tiền gửi thông thường, toza yokin, tài khoản tiền gửi thanh toán, furi phát hành, jiko furi kogitte, xét bền mình phát hành, toza karikoshi, vay thấu chi, kenkin suitocho, sổ quỹ tiền mặt, kusatari, việc thanh toán không được thực hiện tổng giá tiền kim suy tống cháo sổ tiền gửi ngân hàng, cố gùi tiền kim suy tống cháo sổ quỹ tạp phí, cố gùi tiền kim quỹ tạp phí, nhiệm vụ dụng tiêu mao pin phí, phí vật tư tiêu hao, phí văn phòng phẩm, lữ phí tư ty phí đi lại, thông tin phí phí liên lạc, định sĩ thị kim vã phát sĩ phong phương pháp tạm ứng Kết sổ phụ cứu chế độ bổ sung đầu tháng kết thúc phụ cứu chế độ bổ sung cuối tháng khắc tốc thể hạt hối phiếu nhận nợ uke tori thể hạt phiếu phải thu chi trả thể hạt hối phiếu phải trả thể hạt đan kết tài quyết toán hối phiếu mãn kỳ ngày đáo hạn uke tori thể hạt ký nhũ sổ ghi chép hối phiếu phải thu, sỉ hải sổ ghi chép hối phiếu phải trả, điện tử ghi sai khoản phải thu trên bản ghi điện tử, điện tử ghi sai khoản phải trả trên bản ghi điện tử, hữu khe cố tài sản, tài sản cố định hữu hình, thu tước nguyên cả, nguyên giá mua vào, phụ suy phí, phụ phí, trường bộ số tiền ghi trong sổ kế toán. Cố tế sĩ sản bài kẹc Lỗ bán tài sản cố định. Cố tế sản bài kẹc ế Lãi bán tài sản cố định. 修全. Sửa chữa. Cải do Cải tạo. Sửa chữa. Phí sửa chữa. Có tế sản đại Sổ cái tài sản cố định. Kênh ca sổ kẹc Chi phí khấu hao. Tài yô nền sư số 5 sử dụng. Kế hoạch phương pháp đường thẳng. Giàn dôn ca giá trị còn lại. Kén ca khấu hao. Sai ken. công nợ phải thu. Sai im. công nợ phải trả. Credit giao dịch mua bán tín dụng. Credit tiền bán hàng phải thu từ công ty tín dụng. Shiharai phí dịch vụ phải trả, thế kashitsuke kin, tiền cho vay bằng hối phiếu, thế gata kariire kin, tiền vay bằng hối phiếu, misu kinh tiền chưa thu, misobarin kin, tiền chưa trả, tatekai kin, tiền chi hộ, azukari kin, tiền thu hộ, kariobarin kin, tiền tạm ứng, kariuke kin, tiền tạm thu. 従業員建て替え金 tiền chi hộ cho nhân viên 源泉所得税 thuế thu nhập khấu trừ tại nguồn 社会保険料 tiền bảo hiểm xã hội 源泉所得税預かり金 tiền thu hộ thuế thu nhập khấu trừ tại nguồn 社会保険料預かり金 tiền thu hộ bảo hiểm xã hội 法定福利費 thu hộ thu hộ hộ phí phúc lợi xã hội 旅費交通費 phí đi lại 差し入れ保証金 tiền đặt cọc 担保 bảo đảm thế chấp 差し金, tiền đặt cọc thuê bất động sản 株主 cổ đông 株主総会 đại hội đồng cổ đông 取締役 ban giám đốc 取締役会 hội đồng quản trị 資本金 tiền vốn 会社法 Luật doanh nghiệp Joshi bổ sung vốn, 株主の有限責任, trách nhiệm hữu hạn của cổ đông. Teiki lợi nhuận sau thuế giữ lại. lợi nhuận sau thuế chưa phân phối. người cho vay, chủ nợ. ngày quyết toán. thủ tục quyết toán. 損益 hệ Khoản lỗ và lãi. Khử Kết truyền. Châu yô kinh no hai tô. Phân chia lợi nhuận. Chuẩn kinh Tích lũy quỹ dự phòng. Mì ba hai tô kinh. Cổ tức chưa trả. Châu hi Thuế tiêu dùng. Khả lý bá Thuế tiêu dùng tạm ứng. Khả số ưu Thuế tiêu dùng tạm thu. Sổ dê cô cả thuế và các khoản phải nộp nhà nước. Uketoriachin, tiền thuê nhà nhận được. chi dai tiền thuê đất nhận được. tay tairyo, tiền cho thuê nhà đất. Zatsueki, các khoản thu lặt vặt. Koteishi san baikyaku eki, lãi bán tài sản cố định. Shiharaiyachin, tiền thuê nhà phải trả. Si chi dai tiền thuê đất phải trả. Chin sakuryo tiền thuê, nhà đất. Phúc利厚生費, phí phúc lợi. Hộ tiền bảo hiểm. Khấu sai hí, phí, tiếp khách. Hộ can liệu, phí bảo quản. Số mô hi, phí, vật tư tiêu hao. Giá các khoản thu lặt vặt. Cashi tổn thất nợ khó đòi. Cashi chi phí dự phòng nợ khó đòi giảm ca Chi phí khấu hao. Cô sản Lỗ bán tài sản cố định. sĩ Bút toán sửa sai. Cô kê sĩ sản Bằng cân đối thử tổng cộng. Cô kê giàn đa sản hiệu. Bằng cân đối thử tổng hợp. mê sai Báo cáo khoản phải thu khách hàng. mê sai Báo cáo khoản phải trả người bán. 電票。<phi ếu S 2> 3電票制。Hệ thống ba、フィル。入金電票。フィル thu。出金電票。フィル chi。振り替え電票。フィル chuyển đổi。一部現金取引。giao dịch một phần tiền mặt。仕訳日経表。バン cân đối、ボットワン。hàng ngày。決算。quyết と án。振り替え。結取。 振替仕分け bút toán kết chuyển kết sản phụ替仕分け bút toán kết chuyển cuối kỳ chimekiri khóa sổ son heki lỗ lãi chu go kanjo tài khoản tổng kết kinh doanh kurikoshiriki lợi nhuận sau thuế chưa phân phối khai shiki khai bút kết sản chỉnh sửa quyết toán Kết sản xê-ri-si-wa-ke. Bút toán chỉnh sửa quyết toán. Kết sản xê ri ma e si san Bằng cân dối thử trước khi chỉnh sửa quyết toán. U-ri-a-ge-gen-ka. Giá vốn hàng bán. Ki-shu-shou-hin-ta-na-o-ro-shi-da-ka. Giá trị hàng hóa tồn kho đầu kỳ. to ki shou hin shi lê re da ka Chi phí nhập hàng trong kỳ này. To-ki-u-ri-a-ge-da-ka. Doanh thu bán hàng trong kỳ này. Kỳ mặt商品 tà nao rô si đa ca. Giá trị hàng hóa tồn kho cuối kỳ. Cửi cố si商品. Hàng tồn kho. Kessan seiri go lý gố si sản cân đối thử sau khi chỉnh sửa quyết toán. Xây sản hiệu. Bằng tính nháp. Cà si đa ô Tổn thất nợ khó đòi. Cà si Nợ khó đòi. Cà si đa ô lê hikia Chi phí nợ khó đòi. 貸し倒れ引き当て金 dự phòng nợ khó đói 消却債権取り立て益 thu hồi nợ khó đói 差額補充法 phương pháp bổ sung số tiền tranh lệch 減価償却 khấu hao 減価償却費 chi phí khấu hao 定額法 phương pháp đường thẳng 対応年数 số năm sử dụng 残存価格 giá trị còn lại. Stokugen cả, nguyên giá mua vào. 直接法, phương pháp trực tiếp. 間接法, phương pháp gián tiếp. Kén ca khấu hao lũy kế. Kết sản, quyết toán hàng tháng. 固定資産売却損, tê sĩ sản lỗ bán tài sản cố định. 固定資産売却益, tê lãi bán tài sản cố định. Cửi trả trước mikoshi dồn tích maebarai hiyo chi phí trả trước maeuke shuheki doanh thu nhận trước sai furi kaeshiwake bút toán tái kết chuyển mibarai hiyo chi phí chưa trả misu shuheki doanh thu chưa thu genkin ka fusoku tiền mặt thừa thiếu chuukan kanjo tài khoản trung gian zatsu song giá sốn thất lỗ lặt vặt tạp phí, giả doanh giá giả doanh lãi lặt vặt tạm thu, đầu ra càri coi, vay thấu chi, cho do hình, vật tư lưu kho, càri trải, tiêu thụ thuế, thuế tiêu dùng tạm ứng, càri nhận tiêu thụ thuế, thuế tiêu dùng tạm thu, mi trải tiêu thụ thuế, thuế tiêu dùng chưa trả, hộ dân rẻ dân thuế và thuế thuế pháp nhân thuế cư chú và thuế kinh doanh hộ dân thuế các loại thuế doanh nghiệp mi bái đại hộ dân thuế thuế doanh nghiệp chưa trả kari bái đại hộ dân thuế thuế doanh nghiệp tạm ứng kết sản bảng cân đối thử trước khi chỉnh sửa quyết toán kết San xử lý ghi tài sản biểu Bảng cân đối thử sau khi chỉnh sửa quyết toán. Sao Báo cáo kết quả kinh doanh. Doanh thu bán hàng. Riyage Giá vốn hàng bán. Taishaku taishou hyo. Bảng cân đối kế toán. hình Hàng hóa. Kessan seiri go Bảng cân đối thử số dư sau khi chỉnh sửa quyết toán. 決算整理前残高資産票 bằng cân đối thử số dư trước khi chỉnh sửa quyết toán báo cáo tài chính. cash flow báo cáo lưu chuyển tiền tệ báo cáo thay đổi vốn chủ sở hữu.付属明細票 bằng thuyết minh báo cáo tài chính.